nền đã hoàn thiện, nội thất gỗ là bước tiếp theo định hình rõ nhất cảm giác của căn nhà. Và đây cũng là giai đoạn gần như không cho phép sai sót. Toàn bộ nội thất gỗ được sản xuất từ file CNC, mọi kích thước đã được tính toán sẵn, nên khi ra công trình, các chi tiết phải khớp tuyệt đối. Mỗi tấm gỗ đều có tem riêng, lắp đúng tem là đúng vị trí, gần như không sai. Một cánh tủ đóng mở êm và một đường lai thẳng chính khiết là kết quả của rất nhiều bước ở phía sau. Khi gỗ đã được cắt sẵn, công đoạn lắp đặt tại công trình là bước kiểm tra cuối cùng về độ chính xác. Từng module được dựng lên, cương chỉnh từng mm để đảm bảo độ thẳng, độ kín và độ êm khi sử dụng. Ánh sáng luôn được tính toán song song cùng nội thất gỗ, đó là điều kiện để màu sắc và vân gỗ thể hiện đúng giá trị nguyên bản của vật liệu.